Kính mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe. Phật hội đồng dạy bảo thốt ra, người đều hằng nói rằng ma lực cười, buồn thời khóc vui vẻ thời cười, tôi tà con mắt ngó người Phật ma, sao trở lại người Tây sợ ta, chừng nào tới đó quỷ ma thác nhiều, lại chùa công che trại cất liều, tam niên giáo đạo phá kiều quê rơi, quê tàn rồi đây đó thảnh thơi, ngủ mê thức dậy hai nơi biết gì, tiếng cười nói là tiếng biên thùy, vô duyên cho đạo lấy gì có con, chữ bổ sơn sao thiệt chữ son, chánh di dương tướng tám con trị gì, có chữ rằng phu sướng phụ tùy, chồng làm anh vợ trị gì mới hay, có ai mà nghịch mạng như tay, em mà để chị trái tay hai bề, sao chẳng nhớ tiền thổ hội thề, lầu son sớm dựa tối kề xinh sang, bởi dính mỡ mèo mới ăn tham, con sải mà đặng làm quan mấy đời, tu bên Phật sao bỏ bên trời, tu trời bỏ Phật trái đời không nên, ơn cao lãnh người chớ vội quên, rừng nho phụ bạc không nên một người, biển thánh minh như thể vàng mười, ơn ngôn giáo đạo mặc người khen chê, trước xem đền gần hiệp kiển quê, đạo màu chánh lý phu thê thuận hòa, lỡ ruột non cũng lỡ ruột già, lỡ trung lỡ nịnh lỡ mà nghĩa nhân, lỡ báo hiếu cũng lỡ lập thân, lỡ buôn lỡ bán lỡ phân cấy cày, lỡ phú quý cũng lỡ ăn mày, lỡ quan lỡ tướng lỡ rài làm dâu, lỡ ăn nói mà cũng lỡ phân, lỡ bề ruộng rẫy lỡ ân của người, lỡ ngồi nói cũng lỡ đi cười, lỡ ngủ lỡ thức lỡ người vào ra, lỡ việc Phật cũng lỡ việc ma, lỡ bà con ruột lỡ cha hai bề, lỡ làm tướng cũng lỡ làm hề, lỡ đi cho dứt lỡ về cho ăn, lỡ đói khó cũng lỡ giàu sang, lỡ qua Tây Quốc lỡ An Nam Kỳ, lỡ bó giác cũng lỡ bó bì, lỡ sanh lỡ tử lỡ thì người ta, lỡ con Phật cũng lỡ con ma, con trời cháu Phật lỡ ra hội này, lỡ làm tớ cũng lỡ làm thầy, lỡ về cấm điện lỡ rài ở sông, lỡ nói thiệt lỡ nói minh mông, lỡ người ăn học lỡ công quê mùa, lỡ tu gia cũng lỡ tu chùa, lỡ người giữ đạo lỡ vùa hương tiên, lỡ việc loạn cũng lỡ việc yên, lỡ trời lỡ Phật lỡ tiên lỡ phàm, lỡ ở không cũng lỡ đi làm, lỡ sông lỡ rạch lỡ vàm Đồng Nai, lỡ con gái cũng lỡ con trai, lỡ chiều của Phật lỡ mai của trời, lỡ nói dạy lỡ nói khôn lời, lỡ nằm lỡ ngủ lỡ thời công danh, lỡ quỷ trái cũng lỡ đua tranh, lỡ người sạch sẽ hôi tanh là mình, nghĩ càng đau mấy đoạn tâm linh, vô duyên chi bấy phận mình ôi, tưởng son phấn ai già bạc vôi, hại chi đến nỗi chúa tôi rã rời, đường gian nan trời xét hỡi trời, Phật ôi hỡi Phật thương thời chúng sanh, xác phàm trần đầy đọa hôi tanh, chỉ tâm mài sắc giả canh chuyên nghề, lòng dần lòng thảo thuận một bề, giữa nương Đức Phật đặng về Tây Phương, độ bá gia khỏi chốn tai ương, miệng lần lưỡi
mối cảm thương dân trời, đổ mồ hôi cho kẻ ở đời. Một năm chẳng niệm Phật trời một câu, miệng chửi lộn muốn chửi cho lâu. Niệm Phật niệm có một câu không dùng, tôi cuồng tri nói việc tầm khùng. Niệm Phật cũng phải không dùng cũng hay. Kẻ tu mặn ghét người tu chay, tu chay ghét mặn không ngay tu nào. Tu uống nước niệm Phật uống vào, ăn cơm niệm Phật chỗ nào cũng tu. Lòng niệm Phật hẳn giả chí tu, ngày sau lập lại xuân thu hai mùa. Một nước thời tu có một chùa, nhà không phượng tự lại hai mùa xem minh. Có hai ngày lễ bái tưởng kinh, 30 mùng 1 chánh minh nhất trường. Ngày 15, 16 lập thường, niệm trời niệm Phật nhị trường an khương. Lễ nguyên đáng giá nhất xuân vương, chánh ngoạc tháng tí an khương nước nhà. Ngoài muôn dân niệm Phật Di Đà, thất ngoạc sơ nhất lễ bà chánh cung. Nhân bất ác tích thiện di trung, lễ xuân nguyên đâu chánh chung hai mùa. Lễ thượng nguyên gia kiết tại chùa, trung nguyên thu nhật thủ dừa hương rơi. Nơi nơi đều ngợi chữ thảnh thơi, ca ngâm xử xử vui chơi thanh nhàn. Lập dí trai tới chốn nhà bàn, võ văn luyện tập diễn tràng ứng khoa. Vậy mới rằng tưởng Phật bỏ ma, mê chi theo chốn diêm la bỏ trời. Chớ đem lòng than trách giận thời, bấy lâu chẳng tưởng Phật trời trách ai. Nhân hữu tài người mới hữu tai, trào nào cũng vậy có ai sướng đời. Người hữu trí năng đổi năng đời, nhiều tai nhiều họa nhiều thời hiển gian. Kẻ gian nịnh một thở dọc ngang, hết thời ngang dọc tan quan cửa nhà. Dinh một thở nhục hạ tới già, ngược xuôi thừa thiếu dinh mà bao nhiêu. Trâu mãn đời trâu cũng ra trâu, chẳng bì theo sấu biển sâu quá rồng. Khác với nhau có một tấm lòng, lòng ma quần thú lòng rồng quần tăng. Phật thi đức trào quốc thi dân, nhân tùng thi chánh nhân tăng thi lòng. Kiện nào vui bằng kiện đất đồng, ở đây đổi dạng đổi lòng thi ân. Đổi người nghĩa đổi thửa người nhân, đổi qua đổi lại nhất thân tu trì. Lỡ đức cậu cũng lỡ đức đi, lỡ bề đức cố lỡ thì đức cha. Lỡ bà phước cũng lỡ ma ha, lỡ hết lỡ Phật ra mới bồi. Lỡ bề đứng cũng lỡ bề ngồi, lỡ trao má phấn lỡ dồi mặt son. Lỡ bề vợ cũng lỡ bề con, lỡ hoài lỡ hủy thon doan tấm lòng. Người quân sư bảo hộ bao đồng, tam thập thê thiếp giữ lòng trường sanh. Gái đồi đổi trinh tiết khôn lanh, gặp trai chỉ cả trương tranh tương phùng. Người khôn lanh lòng Phật bất tùng, ngày sau như thể đứa khùng chăn trâu. Việc thấy đó người phải lo âu, nước đà tới cổ ngập sâu hụt giò. Chờ ham chi đồng bạc con cò, vàng mười thấy có giả đòn ngó ngơ. Xem cuộc đời bản lãng bơ lơ, người không tưởng Phật ngẩn ngơ nỗi sầu. Một cái sông biết bắt mấy cầu, kẻ qua tay tự người hầu diêm vương. Thấy việc đời ương bởi lụy ương, làm sao Phật độ Phật thương đặng người. Ai chúng sanh ai tự chi mười, tự giai kỳ tự con người quỷ ma. Con của Phật niệm Phật Thích Ca, con ma chẳng tưởng mẹ cha lời nào. Tưởng khôn quỷ ăn nói hỗn hào,
chọc trai, chọc gái, chỗ nào chánh minh. Con của Phật sao chẳng niệm kinh, con trời cháu Phật tinh minh tấm lòng. Điểm nhan sắc nói việc bao đồng, việc minh trống lỏng, không phòng một ngăn. Thấy con rắn đều nói con trăng, gặp mèo nói chuột không ăn chỗ nào. Liếc mắt xem nhiều kẻ hỗn hào, từ bi tưởng Phật người nào vốn không.